dương một mơ pi vị thi thơ thỏm bóng nghề nghía miền đồ chết ngánh cùng plek chui like subscribe nâng rục vận đông nằm bây từ tụ ban video mời bà sân chỉ miên chùm ngò ấy ảnh comment su ba được nông comment chất thọ và dương dương phải lại đi mà xài phố dương đặt mà xài phố thì dương đi nó phải lại đi nó sập là real shop real shopping on mall đây dương sôi bột tia đây bột tia mà khó quá cô vì ở châu khi háo sôi tia bị lên máu dương phải lại vì ở châu xinh dương hồi mà xay một pan cà tích thì xay được một pan lớn đặc biệt xong nó vô luôn trong phòng thì đại phèn hai vô cái đăng hơi vô đặt của vô phố
ขวบโปบយើងបានឆ្អិនហើយចាស់ក្លិនឈ្ងុយឈ្ងុយ